xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và ngày hôm nay thì mình có hai cái nguyên liệu này. Đó chính là gạo. Cái này thì đối với người Việt Nam chúng ta rất là hay gặp cái này rồi. Gạo có thể nói rằng một trong những cái vật dụng cuộc sống hàng ngày. Và cái gạo này sau khi đây là cái gạo mà chưa nấu này. Sau khi chúng ta nấu xong chúng ta sẽ có cái cơm trắng như này. Và ngày hôm nay thì mình có một cái loại gia vị hết sức đặc biệt đến từ đất nước Nhật Bản để ăn kèm với cơm trắng này, cực kỳ ngon và cực kỳ thú vị luôn. Và hãy xem nó là cái gì. Rồi đây, và cái nguyên liệu hết sức đặc biệt ngày hôm nay đó chính là gói này. Chúng ta sẽ có một cái combo hết sức đặc biệt đến từ đất nước Nhật Bản. Cái này là cái gia vị canh nấm trước mình có làm video rồi. Ở đây mình có một số các cái loại gia vị đặc biệt lắm. Đây chính là những cái gia vị này. Đó, nhiều chưa? Đấy, sơ cơ qua thấy vẫn chục cái rồi. Và đây chính là những cái gọi như nào nhỉ, nó như kiểu là cái gia vị để chấm với cơm hết sức đặc biệt của Nhật Bản. Đó, thực ra thì những cái gia vị này nó hết sức sống với một cái gia vị của Việt Nam, đó chính là cái này. Đó, hương rừng Tây Bắc, không phải măng chua ớt rồi đâu. Cái này nó chính là muối vừng của Việt Nam. Cái này thì bạn nào cho là tuổi thơ thì chúng ta đã từng ăn muối vừng rồi, là ngay như cuộc sống hàng ngày thôi. Buổi sáng các bạn ăn thì ăn xôi với muối vừng này, xôi ruốc. Cái này hết sức đặc biệt. Và cũng giống như ở Việt Nam thì Nhật Bản họ cũng có một cái gia vị nó tương tự với muối vừng, nhưng mà nó sẽ có kết hợp cả những cái như là rong biển này, một số loại cái gia vị đặc biệt của Nhật, chỉ có Nhật Bản mới có thôi, nên nó mới sản xuất ra những cái gói gia vị như này. Mình cũng điểm sơ sơ qua xem có những kiểu gì nhé. Đầu tiên là chúng ta sẽ có một cái gói như này, hoàn toàn tiếng Nhật. Đây, cái này chắc là có vị bò anh em ạ. Đây này, là tiếng Nhật thôi, chả hiểu gì cả. Nó cũng có hàm lượng về calo này, đó, các thứ này, thông số. Đấy, nó như kiểu gói ô mai ấy. Đó. Đây mình có một gói nữa này. Cái gói này chắc có vị bò này. Còn gói này thì nó có vị chắc là vị cái này giống kiểu bánh gì đấy, cũng của Nhật Bản, màu xanh. Đấy. Đây, cái này có vị bò này. Như vậy mình thấy có hai gói vị bò, hai gói vị như kiểu bánh gì ấy. Chúng ta có một gói ở đây. Gói này thì nó chắc là có vị cá, vị sushi. Ở đây chắc có vị cá hay sao. Đây có con cá đây. Đó, màu tím, hoàn toàn tiếng Nhật thôi. Các saipan ở Nhật Bản này có thể dịch giúp em cái này nhá, em không hiểu lắm. Rồi, vị cá này. Chúng ta sẽ có một gói vị cá nữa. Cái này nó có ghi là rồi cả DHA nữa. Đây, một gói vị cá. Đó, mình sẽ tạm chia xem những gói giống nhau, chúng ta sẽ ăn thử mỗi loại ít nha. Thôi, ở đây chúng ta sẽ có một gói vị cá nữa, giống gói này. Một gói vị bò, một gói màu xanh, vị cái này như kiểu vị cơm rong biển ấy, cơm cuộn rong biển. Đó, đây một gói này không biết là vị gì, nó hình salad sao anh em ạ. Gói vị salad. Đó, gói này giống gói kia thôi. Rồi, gói xanh này giống cái vị này. Đây cũng có một cái rong biển của Nhật Bản anh em này, thì ăn thử nhá. Đây là cái rong biển của Nhật Bản luôn. Đó. Rồi, gói này là vị cá này, mình thấy gói này rồi. Gói vị cá này, vị cá, vị bò, gói này vị cá, và lại một cái rong biển nữa. Chúng ta sẽ có hai cái rong biển. Rồi, bây giờ ăn thử nhá. Rồi, chúng ta sẽ ăn thử. Rồi, cái này mình sẽ ăn thử với cơm trước. Chúng nhất chúng ta sẽ cắt thử ra đây để xem nó có màu sắc như nào, vị như nào, và chúng ta sẽ thử ăn với cơm xem cái gói nào nó sẽ ngon. Rồi đầu tiên là chúng mình sẽ thử với gói màu đỏ trước. Cái này là có vị bò đấy. Chúng ta sẽ thử gói vị bò này.
xem nó thế nào. Đấy, thịt bò nhá. Sẽ đổ ra một cái bát này cho anh em xem này. Đây, đóng gói đây. Chúng ta sẽ có là nó có rất nhiều thứ luôn anh em ạ. Có cả vàng, cả đỏ, cả tím, cả những cái này chắc là rong biển này. Đó. Mùi thì nó mùi thơm giống kiểu muối vừng ấy. Mùi giống như với muối vừng của Việt Nam. Đây là gói đầu tiên là vị bò. Mình sẽ thử ăn với cơm xem như nào nhá. Cơm trắng này. Rồi thế này, chấm thử với cơm xem. Ôi, cái này chắc tốn cơm lắm. Thử nhá. Rồi, chấm này, xanh đỏ tím vàng luôn. Nó có vị như vị không giống muối vừng ở Việt Nam. Ăn nó ra như kiểu vị snack ấy. Mặn, ngọt, bùi, giòn. Khi mình chấm với cơm có cảm giác như ăn snack các bạn. Đó. Nó hơi mặn. Không ra vị bò. Nó ra vị như bánh snack ấy. Đó. Được, cái này ăn cũng lạ. Ngon lắm. Ở đây mình ăn cơm nguội nhá, cơm nóng. Đây xem nào. Mặn còn ngọt. Ăn lạ. Mà gói đầu tiên thì nó có vị ngọt giống của ô mai ấy. Ăn bị mùi thơm kiểu giống là mùi snack. Đây, trong gói đầu tiên là gói bò. Chúng ta sẽ thử sang cái gói thứ hai là gói này. Để lấy một cái bát khác nha. Gói này là hình vị cơm cuộn rong biển. Thử xem. Cái này nó như kiểu muối vừng ấy nhỉ ạ. Có cả hạt trắng này. Nó có chấm đen, chấm trắng này. Mùi thì mùi vừng. Thử xem. Lại cái cơm trắng. Này thì đúng là kiểu vừng luôn này. Đó. Cái này thì để mặn. Nó mặn y như muối vừng của Việt Nam ấy. Cái này thì giống muối vừng Việt Nam này, nhưng mà nó nhiều vừng hơn, ăn nó bùi hơn. Đó. Đó. Cũng ngon. Ăn lạ nhưng mà hơi mặn. Hơi mặn. Nó xanh này, nó đỏ thì ăn ngon hơn. Con này ăn mặn quá. Nó hơi mặn. Mặn lắm, có này mặn. Nó mùi ít muối vừng à. Ôi. Tiếp theo chúng ta sẽ thử cái món này. Món này là có vị cá này, mọc cam. Thử nó vị cá nó xem nào. Xem màu sắc của nó như thế nào. Món này thì nó ra màu cam luôn này. Màu cam. Đó. Đã có cả rong biển. Mùi thì tanh như kiểu mùi cá chỉ vàng ấy. Nó có mùi tanh giống mùi cá chỉ vàng luôn. Đây gia vị này chúng ta thấy đây. Có cái này rong biển này. Có cả những cái hạt hột gì nó nhiều lắm anh ạ. Mình sẽ thử chấm cơm với cái này. Cái này trông vẻ ngon đấy. Giống kiểu cá chỉ vàng ấy. Đây, cơm xem nào. Để ăn với cơm nóng thì ngon lắm đấy. Anh em chỉ cần trộn lên rác với cơm là ăn thôi. Đây thử cái này. Có cả rong biển này.
ngọt, thơm thơm, ăn như kiểu cá chỉ vàng ấy, nó ra mùi cá chỉ vàng anh em ạ. Cũng mặn mặn, ngọt ngọt, mùi cá, mà cá chỉ vàng nhá, thơm. Món này chắc các bạn trẻ con ăn thích rồi. Ăn lạ phết, ngon hơn cái gói đây là gói xanh xanh này. Gói xanh xanh nó ra cái vừng nẹn ăn không ngon lắm. Cái này ngon này, có mùi giống cá chỉ vàng, ăn mặn mặn nữa. Rồi chúng ta sẽ thử sang gói màu đỏ đấy nhá. Còn này là cũng có hình con cá anh em. Tôi sẽ là con cá này, chẳng biết là tiếng Nhật tiếng là gì, đổ xem nào. Có này màu đỏ nhưng mà đổ ra thì nó phải màu hơi nâu nâu. Xem nào. Của nó cũng có là lá rong biển. Cái hạt này, cái này chắc là muối rang hay sao. Vừng, nhưng mà vừng trắng. Mùi cũng mùi cá chỉ vàng, nhưng mà nó mùi như kiểu mùi bò khô. Mùi như kiểu mùi bò khô chứ không phải cá chỉ vàng. Rồi, thử với cơm này nào. Rồi, thử với cơm. Này giống mùi bò khô, mùi thịt bò khô. Đó. Ăn thì không ra mùi bò khô đâu. Cái này ăn ra mùi bim bim rồi anh em. Ăn ra mùi bim bim. Không biết. Nó kiểu như là bim bim nhưng mà ăn nó lạ lắm. Vừa giống mùi thịt bò khô, vừa giống mùi trâu các bếp. Hơi khét khét. Là có mùi gây gây của cá nữa. Chính ra có này ăn là lạ hơn cái gói màu cam này, cái màu hồng hồng này, ăn lạ lạ. Cũng ngọt ngọt, bùi bùi, ngon đấy. Cái gói này ngon hơn, gói này ngon hơn gói này. Ngon hơn gói này. Mình chỉ ăn gói này, có tím này, màu đỏ rồi, tím tím này ngon này, không lắm. Ăn miếng nữa. Nó ngon ngọt, không mặn đâu. Gói này ăn lạ này. Rồi, vậy chúng ta còn một gói màu hồng này nữa. Gói này là hình gì đây? Cơm cuộn hay cơm hộp gì ấy. Cắt lên này. Xem màu sắc nó như thế nào. Con này nó ra màu hồng luôn. Đây. Mình không muốn cười phết. Mùi cá sao em? Thử xem nào. Nó có mùi cá. Mùi cá là mùi thịt kho á. Thử xem nào. Đó, chấm được. Cái này hơi mặn mặn, không phải mùi cá. Mùi khó tả em, như là mùi thịt kho ấy. Con này mùi như kiểu khó tả quá. Nó không có mùi cá, cũng mặn mặn, bùi bùi. Nó lá thôi xem mấy món này, nhưng mà ăn không gia vị, bình thường, không ngon lắm. Mình chỉ có một tím này, ăn nó có vị bò kho. Ngon.
Được, lạ. Nốt miếng này. Mặn quá luôn. Cái miếng cuối cùng đó chính là một cái miếng rong biển. Chúng ta sẽ ăn thử cái miếng rong biển này xem thế nào. Đây là cái rong biển. Đấy. Nó còn ngọt, nó cũng mình thấy có mùi khá khó ăn anh ạ. Em không ăn được kinh á, nó dính răng trong nó mùi khó ăn. Mấy cái gia vị ăn được còn cái này không ăn được. Rồi, tổng kết hôm nay thì chúng ta đã ăn thử một số gói gia vị trộn với cơm của Nhật Bản. Đây, mình không biết gọi tên chính xác của những cái này là cái vị gì. Cái này là vị muối vừng này, cái này là cái vị bò này, món này là vị cá này, món này vị cá này, món này là cái vị nó như là kiểu vị, cái này khó tả lắm. Cái này thì là vị cá chỉ vàng này. Đấy, cái này thì cái màu hồng này dễ nhận diện này. Còn cái này không ăn được nha, nó tanh, nó kiểu gì ấy, khó lắm. Còn cái này trong 5 gói này thì mình thích nhất ăn gói màu hồng này. Đó. Sau đến gói này sau đến gói này và cái gói này là mặn nhất, khó ăn này. Rồi là tất cả các bạn đã theo dõi video clip và nếu thấy video hay và các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm ăn uống khác nhé.